Bây giờ bạn nào lên báo gì hay báo cáo nha. Dạ, xin các anh chị lên báo cáo, em chờ hoài em xin báo cáo cái. Em thì đem má tới chữa rồi xong rồi cái má cũng nói thôi mày ráng học đi. Thì về thì em chỉ có một bệnh nhân duy nhất đó là má với ba. Thế thì bữa giờ em về em thực tập bằng cách là em cứ đè má em ra làm. Và như thưa các anh chị là em kể câu chuyện má em bị đau cái tay á, bị cái cơn ở đây là cũng mười mấy 20 năm. Thì khi mà em hỏi má như vậy thì má nói là hết được 80%. Thì má không đi tới gặp bạn Tâm để gặp nữa. Thì cách đây độ vài ngày á, cũng gần tuần thì má nói đau lại. Thì em cũng nhờ học cái đồ hình của thầy á, ngoại vi. Đây cứ cái chỗ nào cũng vai là cứ gạch hết. Cái thứ nhất vai ở trên cái chân mày, thứ hai vai ở thái dương. Hôm qua học mới biết là hai bên, con gạch luôn hai bên. Cùng bữa trước con gạch có bên rồi. Và vai nó ở đâu nữa? Vai nó ở đâu nữa? Vai nó cũng là ở vai. Vai thì em cứ đưa những cái đồ hình là cái đầu ở đâu thì vai gần ở đó. Thì cũng khả quan là sau khi gạch xong thì bệnh nhân đầu tiên mình trị là suốt 4 ngày nay là nói là nó đỡ hẳn luôn. Vỗ tay bạn. Tự nhiên cái em thấy em cũng hơi tự tin, cho nên giờ đi đâu cũng nhét trong túi cái đồ gạch hết. Và khoái nhất là gặp mấy em nào mà trẻ đẹp đẹp mà có gì là mình gạch tốt lắm. Xin chào thầy, xin chào tất cả các cô bác anh chị trong nước. Em tên là Đặng Thị Thêm, sinh năm 1963, là người quê ở Hải Dương. Thì em đến Viện Chẩn đến nay cũng là được gần 6 năm. Nhưng mà năm nay mới có dịp và đủ duyên để về diện kiến với thầy. Thế và em xin báo cáo về cái hình hào quang của thầy. Là tối hôm kia thì cái hôm em vào đây hôm ấy thì từ sáng lúc ấy nhà có người gọi điện, cái này em mới dậy thì tự dưng thì dậy cũng rất là sao nó con sáng ngã dưới nền nhà. Cái nó bị đau thì từ nọ này em cũng không để ý, không chữa mấy nhưng mà vẫn đau. Thế hôm tối hôm kia thì rất nhiều người báo cáo về hình hào quang, thì lúc ấy thì em đi lấy cái hình hào quang của thầy em để ở dưới khoảng 2 phút, nhưng mà lúc kiểm tra lại thì vẫn còn đau, chưa thấy đỡ. Thế lúc cháu Hoài là vợ Biên đấy, cháu mới lấy một cái hình của cháu nữa, thì em để như thế này và cháu úp cái hình của cháu lên như thế này. Thì khoảng độ 1 phút rưỡi thì cháu Hoài bảo là chứ cháu không đau cái gì cả thì cháu không thử nghiệm được. Thì cô có đau không? Bảo cô vẫn đang đau, thế thì đau rõ rệt. Thế thì sau khoảng 1 phút rưỡi đến 2 phút gì đó thì cháu Hoài bỏ ra thì em sờ vào thì thấy đỡ 80%. Vâng. Thế còn có một lần em chữa cho cái chị ở hàng xóm, chị bị bệnh huyết áp cao nhưng mà nhịp tim bị chậm. Thế và dẫn đến mất ngủ rất là nhiều thời gian, có thời gian khoảng 1 tuần là căng thẳng không ngủ được một chút nào. Thì em cũng làm các cái phác đồ huyết áp cao thì tim đập chậm. Thế hôm em làm phác đồ mất ngủ thì sau 1 tuần là chị mất ngủ rất căng thẳng thì em mới chữa cho chị phác đồ mất ngủ. Thì cũng cứ thuận miệng thì em dặn là tối nay chị về chị ngủ 1 tiếng nhá. Thế đến mai thì làm xong thì em lại cứ dặn như thế, hôm nay chị về thì ngủ 2 tiếng. Đến sau 5 ngày thì em dặn chị ngủ 5 tiếng thì cứ thuận miệng nói như thế thôi, chứ cũng không có suy nghĩ gì cả. Thế đến hôm thứ 6 thì em làm rồi nhưng mà em không nói gì. Thế chị bảo tôi thế hôm nay tôi không nói gì với tôi à? Thế em bảo thế sao lại chị này hỏi như thế, bảo là cứ mỗi lần cứ hôm nào tôi dặn tôi ngủ bao nhiêu tiếng thì tôi ngủ gần đấy tiếng. Đấy cái hôm em đi học lớp thể thao ở Hà Nội thì em nói chuyện với thầy Thảo thì thầy Thảo nói này, đấy chắc là cái gì cái dặn công, nhưng mà bây giờ em biết đó là môn công. Vâng. Thế còn dặn công. Thì còn một cái kinh nghiệm nữa mà nếu mà nói thì nó hơi dài. Vâng. Cái ca cũng tương đối nặng. Bệnh nhân của em là một cô
giáo viên mà ở chính làng của cháu Hoài, để vợ cháu Biên đấy, là cô này hiệu phó một trường tiểu học thì cô bị bệnh thoát vị đĩa đệm rất là nặng, phải được khoảng độ 10 năm. Thế thì tức là khi mà em trước khi em nhận chữa ấy, là cô ấy trước đấy là 10 năm là cứ năm nào đi bệnh viện. Thế thì cái năm ấy em nhận chữa thì là cô ấy mới đi bệnh viện tỉnh. Ở nhà thì cứ tiêm đi tiêm lại nhiều lần rồi, nhưng hôm ấy đi bệnh tỉnh 3 tuần thì em ra thì ngày em cũng chưa có kinh nghiệm lắm, thì em mới chữa có một ca thoái hóa rất sống rồi. Nhưng mà cái bệnh thoát vị đĩa đệm thì em cũng ăn mơ hồ lắm. Em chỉ nghĩ là có khi nó thoát vị đĩa đệm thì nó chạch đi thì nó thành nó thoái hóa rất xấu thì nó thành thoát vị đĩa đệm thôi. Thế thì trông thấy cô rất là thương thì em bảo là thôi, nếu mà cô tin tôi thì nếu mà cô ra viện thì cô về thì tôi chữa cho cô. Thì cô ấy đi lên bệnh viện, ra bệnh viện tỉnh thì người ta cũng không phát hiện ra cái gì cả, mà người ta làm đủ tất cả các thứ việc, kể cả kéo giãn cuộc sống rất là nguy hiểm. Thế nhưng mà cũng không phát hiện ra, thì cô ấy lên Bạch Mai thì cô ấy đã phát hiện ra là mình bị thoát vị đĩa đệm, và cái đốt số 5 ấy là nó phình to, cái đốt E là 5 là nó phình to. Thế thì tuyệt vọng lắm thì cô ấy về, thì bác sĩ có nói là nếu mà biện pháp cuối cùng là mổ, và mổ thì cái tỷ lệ thành công nó chỉ là 50-50, mà nếu không thì có thể là bị liệt. Thế và nếu mà may ra thì cũng được mấy năm, chứ còn sau đó thì cái đĩa đệm nhân tạo nó có thể bị đào thải. Thế thì cô về cô thất vọng lắm, nhưng mà suy nghĩ khoảng 3 hôm thì cô gọi điện cho em là cô xuống chữa cho tôi. Thì em cũng bắt đầu xuống chữa. Thì em nhớ rất rõ vì cái ngày hôm đó là ngày 19 tháng 3 âm lịch đấy, năm 1912. Vì là cái ngày hôm đó em nhớ rất rõ, vì hôm ấy là em đi đưa chồng em đi khám tiểu đường về, thì em xuống em chữa. Nhớ người tốt. Vâng. Những cái việc em đã làm thì em rất nhớ. Vâng. Thế thì em chữa cho cô ấy khoảng 2 tháng đầu, tức là rất là dài, bởi vì lúc đó em vừa đi học vừa chữa, tức là vừa học vừa hành. Chứ chưa em học lúc ấy là em học thầy Quyên, thầy Quyên ở Hà Nội ấy. Thì em cứ đi học xong em về em lại làm, thì em cũng dựa theo một số cái phác đồ, thế rồi em hỏi các thầy rồi các bạn, thì em chữa khoảng 2 tháng đầu thì nó đỡ rất là ít. Thế nhưng mà sau đến tháng thứ 3 thì cô ấy nói là có khả năng khỏi. Thế thì lúc ấy là cái cô này có một cái đặc điểm, tức là cô đi viện rất nhiều, cho nên cô rất biết lắng nghe cái cơ thể của mình. Cứ có một cái biểu hiện gì hay thay đổi gì thì là cô ấy báo cáo luôn. Thế thì em với cả cô ấy kết hợp rất là tốt, và em cũng thành công được cái ca đấy, cũng là cảm ơn cô ấy. Nhớ là phác đồ em nói cho anh em. Em làm phác đồ đầu tiên đó là phác đồ giãn cơ thông huyết áp ấy. Thế sau đó tiêu viêm tiêu độc, tức là cái thời gian đầu. Mà ghi đây trong phác đồ có đó. Thế thì sau một thời gian thì em thấy nó cũng đỡ chậm lắm, vì em lên Hà Nội thì có cô Võ Kim Hà ở câu lạc bộ Hà Nội, thì em hỏi cô bảo bây giờ chị về đánh bộ tiêu viêm khử ứ, tức là cái bộ tăng máu bầm mà nó cả hai bên đấy. Vâng. Thế sau đó thì em có học được cái cách là hơ nhưng mà là hơ đủ đấy, hơ chứ không phải là hơ nháy 3 lần như này đâu. Hơ đủ tức là hơ bao giờ hết nóng thì thôi. Vâng. Thế và hơ cũng tương lên lâu. Có một lần làm thì có một cái hay là như thế này. Có một lần em đánh vào sau khi đánh cái bộ tiêu viêm khử ứ thì nó có số 7 ở đây, thì em trông vào huyệt số 7 thì cô bảo tại sao mà cô trông vào huyệt số 7 thì mông tôi bị đau. Thế thì em đi tìm cái huyệt trung mông, thì em cứ nằm như thế, thì những cái huyệt nó rất là đau tận xuống chân luôn. Thì em cứ mỗi lần đánh như thế thì em lấy rồi về rồi em châm, sau đó là em hơ. Thế thì lúc đó mà hơ là tương đối nhiều. Thế thì sau 4 tháng là cô ấy khỏi, cứ từng dần rồi, và đến nay là 4 năm. Bây giờ em qua vô tay bạn qua. Vâng, đến nay là 4 năm. Thì cô ấy không đi bệnh viện và cũng không tái phát lại, bởi vì em cũng đã hướng dẫn cho cô ấy tự làm, và tự làm thì chỉ có mỗi một việc là không có việc mà chỉ có hơ. Mỗi một lần có một cái sự vụ gì hoặc hơi mỏi mỏi, hơi đau thì cô ấy lại hơ lại gần sau lưng. Vâng, có một cái cô trông trường, cứ cô ấy cô dạy học thì có một cô trông trường, thì cô ấy cứ suốt ngày thỉnh thoảng đau lại trên hơ. Thì bắt đầu từ ngày đến giờ là không có một viên thuốc nào, không phải đi bệnh viện. Vâng, và em cũng có quay một cái clip để gửi vào, cảm ơn thầy. Nhưng mà lúc nào em sẽ ghi lại với các. Vâng. Thế còn em thì có một anh trai nữa, thì anh ấy đã tự mình chữa được một cái bệnh xoang rất là nặng 31 năm.
Thế và hôm nào em cũng gửi clip cho lớp, bởi vì là bây giờ nó cũng rất nhiều thời gian. Và tự anh ấy đã chữa được rất nhiều bệnh cho mình, và là bây giờ hiện nay cũng là hướng dẫn chữa được rất nhiều bệnh cho người khác. Nhưng mà anh ấy lại chưa đi học một thầy nào, và chỉ thông qua những cái gì mà em về em trao đổi và những quyển sách của thầy. Thế và anh ấy cũng có gửi lời cảm ơn đến thầy. Thế nhưng mà vì điều kiện thời gian nó không cho phép, nên là lúc này em sẽ gửi clip lên mạng. Vâng, em xin cảm ơn thầy.